Hello, xin chào các bạn. Nếu nhắc đến ẩm thực của đất nước Ý xinh đẹp, chúng ta sẽ nhớ ngay đến những chiếc bánh pizza, những sợi mì spaghetti, món tráng miệng tiramisu. Video này mình sẽ cùng bạn tìm hiểu về cách làm món lasagna. Lasagna là một loại mì Ý có các nguyên liệu chính là thịt bò, phô mai. Bên ngoài lasagna có màu vàng rất bắt mắt kết hợp với các loại nước sốt cà chua. Chúng được chế biến bằng cách xếp chồng các lá mì xen kẽ nhau. Và bây giờ bạn hãy chuẩn bị nguyên liệu và bắt tay thực hiện ngay cùng mình nhé. Việc đầu tiên là làm nóng lò ở nhiệt độ 375 độ F. Sau đó cắt hành tây, bằm tỏi và bằm nhuyễn rau mùi tây. Bắt chảo lên bếp, cho dầu ô liu vào. Xào hành tây và tỏi cho thơm. Cho thịt bò vào xay vào chảo và xào cho thịt bò chín. Rau mùi tây để tạo mùi thơm. Cho muối vào tùy theo vị nêm của bạn. Cho các gia vị vào như bột ớt, và cho oregano vào. Cho cà chua xay nhuyễn.
Cuối cùng đậy nắp lại và hầm trong 1 tiếng. Cách làm sốt bechamel. Nấu tan chảy bơ. Cho bột mì vào và nấu. Khuấy đều bột mì và nấu liên tục cho đến khi hỗn hợp có sủi bọt một chút nhưng không để quá nâu. Thêm sữa nóng vào, tiếp tục khuấy khi nước sốt sệt lại. Thêm muối. Và hạt đậu khấu. Sau đó hạ lửa nhỏ, vừa nấu và vừa khuấy cho sệt lại. Cách nướng là ra nhà. Việc đầu tiên là cho sốt cà chua dưới đáy khay. Bước 2, cho lớp lá là ra nhà. Bước 3, cho thịt bò xào vào. Bước 4, rải phô mai bào sợi lên trên. Bước 5, rải rau mùi tây. Bước 6, cho sauce bechamel vào. Và xếp phô mai tươi lên. Và cuối cùng lặp lại quy trình tương tự. Đậy giấy bạc lại để chuẩn bị nướng. Nướng trong vòng 60 phút. Sau khi đã hoàn tất 60 phút, lấy giấy bạc ra và chuyển lò nướng sang broil thêm 5 phút để phô mai chuyển sang màu nâu. Như vậy, đây là một công thức đòi hỏi khá nhiều bước. Để hiểu rõ thêm và lắp ráp món lasagna này, bạn nên xem hết video. Rất cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Và hẹn gặp lại các bạn cho những video kế tiếp.